Mày đổ nước lã chai rượu tao đúng không? 30 năm nay không biết là rượu làm ba tôi hay là ba làm ba tôi nữa. Mày mà lấy được chồng á, mày đẻ được con á, tao thề với mày không bao giờ tao uống giọt rượu nào nữa. Không bao giờ tao ăn cắp một đồng nào của mày luôn. Kèo thơm.